Họ bảo sự thật là bất tử, vượt qua thời gian. Nhưng có những sự thật nguy hiểm đến mức chúng không chỉ phai mờ, chúng bị chôn vùi. Và không ai hiểu điều này hơn Socrates, cha đẻ của triết học phương Tây, người chọn cái chết thay vì im lặng. Bạn biết về ông, nhưng bạn có thực sự biết ông không? Không phải ông già hiền lành trong sách giáo khoa, nhấm nháp thuốc độc với nụ cười mơ màng. Không, tôi đang nói về Socrates thật, người nhìn thẳng vào sự hỗn loạn của con người, đặc biệt là phụ nữ, và dám nói những điều mà xã hội ngày nay không muốn bạn nghe. Hãy tự hỏi, tại sao họ lại vẽ Socrates như một triết gia vô hại? Tại sao họ không kể bạn nghe rằng ông thấy phụ nữ không chỉ là vẻ đẹp, mà còn là một lực lượng hỗn loạn? Tại sao sách vở ca ngợi triết học của ông, nhưng lại né tránh những cảnh báo của ông về bản chất con người? Sự thật là Socrates không phải kẻ mơ mộng hiền lành. Ông tàn nhẫn trong việc truy cầu trí tuệ, và trí tuệ đó có cái giá của nó. Socrates biết một điều về phụ nữ mà đàn ông ngày nay đang khao khát hiểu, nhưng xã hội đã thay sự thật bằng sự lịch thiệp, thay sự rõ ràng bằng sự rối rắm. Và đàn ông đang trả giá đắt cho điều đó. Đây không phải là câu chuyện về thù hận. Đây là về sự sáng tỏ. Không phải về đổ lỗi cho phụ nữ, mà là về giải phóng đàn ông. Điều gì sẽ xảy ra nếu những thứ phụ nữ nói họ muốn không phải là thứ họ thực sự đáp lại? Điều gì sẽ xảy ra nếu đàn ông hiện đại đang được huấn luyện để thất bại trong tình yêu, chỉ vì họ tuân theo những luật lệ không bao giờ được viết cho họ? Trong video này, bạn sẽ khám phá sự thật cổ xưa mà Socrates đã biết, sự thật khiến thế giới khiếp sợ đến mức họ chôn vùi nó hàng thế kỷ. Nếu bạn là một người đàn ông mệt mỏi vì bị lừa dối, đây là viên thuốc đỏ của bạn. Hãy bắt đầu. Ít ai biết, nhưng Socrates đã kết hôn. Không phải với một người phụ nữ bình thường, mà với San-íp, một cái tên mà lịch sử gắn liền với sự khắc nghiệt, cằn nhằn và sự bất ổn cảm xúc. Gần như mọi nguồn cổ đại đều mô tả cô ấy là khó tính, ồn ào, hay cãi vã, thậm chí là bạo lực. Có lần, cô ấy dội cả một chậu nước lên đầu ông giữa chốn công cộng. Và Socrates phản ứng thế nào? Ông không quát tháo, ông không đánh trả, ông cười. Đúng vậy, ông cười. Nhưng đừng lầm tưởng, đó không phải là sự yếu đuối, không phải là sự thờ ơ. Đó là khoảnh khắc mà nhiều người đàn ông bỏ lỡ. Socrates không bị khuất phục. Ông đang quan sát, học hỏi, phân tích. Ông hiểu một điều mà chúng ta đã quên. Để hiểu thế giới, trước tiên bạn phải hiểu phụ nữ, không phải phiên bản lãng mạn hóa, mà là con người thật của họ. Vậy Socrates đã phát hiện ra điều gì? Rằng lời nói của phụ nữ thường mâu thuẫn với bản năng của họ, rằng cảm xúc của họ có thể đi ngược lại hành động, rằng khát khao điều tốt đẹp của họ không luôn khớp với thứ họ bị cuốn hút. Ông sống với mâu thuẫn này mỗi ngày, và ông không cố gắng kiểm soát nó. Vì Socrates biết rằng cố gắng sửa chữa một người phụ nữ là cách bạn đánh mất linh hồn mình. Thay vào đó, ông quan sát, ông tách rời, ông trở nên mạnh mẽ hơn. Và từ sự hỗn loạn đó, ông rút ra một kết luận, bằng mọi giá, hãy cưới vợ. Nếu bạn lấy được vợ tốt, bạn sẽ hạnh phúc. Nếu lấy phải vợ xấu, bạn sẽ trở thành triết gia. Đừng nghĩ đó là một câu đùa. Đó là một lời cảnh báo được mã hóa. Ông không nói về hôn nhân, ông nói về sự chuyển hóa. Vì khi một người đàn ông chịu đựng được mâu thuẫn của một người phụ nữ mà không gục ngã, anh ta hoặc trở nên cay đắng, hoặc trở nên khôn ngoan. Đây là bài học thực sự của Socrates. Phụ nữ sẽ thử thách bạn, xé toạc bạn, đẩy ranh giới của bạn. Và thứ còn lại sau cơn bão chính là con người thật của bạn. Ông không phàn nàn. Ông không tự biến mình thành nạn nhân. Ông dùng tất cả như nhiên liệu cho trí tuệ. Nhưng đàn ông ngày nay thì sao? Họ giải thích bản thân. Họ biện minh. Họ xin lỗi. Và trong quá trình đó, họ đánh mất sự tôn trọng. Socrates không chơi trò đó. Ông chọn im lặng thay vì cầu xin, chọn trí tuệ thay vì thoải mái, chọn sức mạnh thay vì hòa bình. Và đó là lý do họ muốn bạn tin rằng Socrates chỉ là một ông già vô hại với bộ râu trắng, chứ không phải người đàn ông nhìn thẳng vào sự hỗn loạn của cái nữ tính và bước ra với sự sáng tỏ không thể lay chuyển. Văn hóa hiện đại tôn thờ ảo tưởng về sự bình đẳng giữa hai giới, không phải bình đẳng về giá trị, mà là sự giống nhau. Chúng ta được bảo rằng đàn ông và phụ nữ suy nghĩ giống nhau, yêu thương giống nhau, muốn điều giống nhau. Rằng một người đàn ông có thể trở nên hấp dẫn hơn nếu anh ta giống cô ấy hơn, biểu cảm cảm xúc nhiều hơn, dễ chịu hơn, tuân thủ hơn. Nhưng những người đàn ông làm theo kịch bản này lại thấy mình bị bỏ rơi, bị ly hôn, hoặc bị giáng cấp thành người hỗ trợ cảm xúc, trong khi cô ấy mơ mộng về một người khác. Socrates hẳn đã cười không phải vì độc ác, mà vì ông nhìn xuyên qua sự tự lừa dối của con người. Vị triết gia Hy Lạp vĩ đại này biết rằng lời nói bề mặt thường che giấu bản năng sâu xa hơn, và không gì bị che giấu,
Không gì nguy hiểm hơn khi bị bỏ qua, hơn là sự phân cực vô thức giữa đàn ông và phụ nữ. Phân cực không phải là sự thù ghét phụ nữ, nó là từ tính. Một người phụ nữ không mất đi sự hấp dẫn với một người đàn ông vì anh ta tử tế. Cô ấy mất đi khi sự tử tế của anh ta đi kèm với sự cần thiết, khi nó che giấu sự thiếu cột sống. Socrates biết rằng đức hạnh arete là sự xuất sắc, bắt nguồn từ việc sống đúng với bản chất của mình. Và với một người đàn ông, bản chất đó không thì thầm, nó gầm vang. Bạn không được sinh ra để trở thành thứ cô ấy nói cô ấy muốn. Bạn được sinh ra để trở thành thứ cô ấy không thể kiểm soát. Cô ấy sẽ nói cô ấy muốn sự dịu dàng, sự dễ tổn thương, quyền tiếp cận hoàn toàn vào trái tim bạn. Nhưng hãy xem điều gì xảy ra khi bạn cho cô ấy tất cả quá nhanh. Cô ấy lùi lại. Không phải vì cô ấy ác ý, mà vì bản năng của cô ấy tàn nhẫn. Tự nhiên đã lập trình sinh học của cô ấy để kiểm tra sức mạnh, không phải sự mềm yếu, sự vững vàng, không phải những lời cầu xin lãng mạn. Socrates cảnh báo rằng khát khao đặc biệt là Eros, không phải là logic. Nó là sự điên cuồng, một sự điên cuồng thiêng liêng, bộc lộ con người thật của bạn khi bị lột bỏ mọi vẻ ngoài. Và còn gì bộc lộ hơn một người đàn ông tuyệt vọng tìm kiếm sự xác nhận từ chính người phụ nữ mà anh ta đang cố dẫn dắt. Năng lượng nam tính và nữ tính không thể hoán đổi. Một bên thâm nhập, một bên tiếp nhận, một bên xây dựng, một bên nuôi dưỡng, một bên giữ sự tĩnh lặng, một bên chảy trôi. Nhưng khi một người đàn ông từ bỏ bản chất của mình để được cái nữ tính chấp nhận, khi anh ta ngừng dẫn dắt và bắt đầu hỏi xin, sự phân cực sụp đổ. Đó là lý do tại sao làm người tốt thôi chưa đủ. Không, nếu sự tốt đẹp của bạn được mua bằng sự tự hủy hoại, phụ nữ không bị cuốn hút bởi sự tuân thủ. Họ bị cuốn hút bởi niềm tin mãnh liệt. Socrates từng nói, hiểu biết chính mình là khởi đầu của trí tuệ. Nhưng có bao nhiêu người đàn ông ngày nay thực sự hiểu mình? Hầu hết chỉ biết cách điều chỉnh, trở nên ít đe dọa hơn, dễ mến hơn, dễ chấp nhận hơn. Và trong quá trình đó, họ trở nên dễ bị lãng quên. Vì bạn không thể dẫn dắt một người phụ nữ khi bạn đang chạy theo cô ấy. Những người đàn ông mà phụ nữ ngưỡng mộ không xoay quanh họ. Họ đứng vững trong một điều gì đó lớn hơn, một sứ mệnh, một bộ quy tắc, một sự thật. Đó là thứ mang lại cho người đàn ông cạnh sắc của anh ta, không phải sự tàn nhẫn, mà là sự rõ ràng. Anh ta không uốn mình vì sự thoải mái. Anh ta tạo ra căng thẳng, không phải để thao túng, mà vì căng thẳng là không gian nơi sự hấp dẫn tồn tại. Bạn được bảo rằng hãy trở nên an toàn hơn để giành được lòng tin của cô ấy. Nhưng nghịch lý thay, sự an toàn mà thiếu thử thách tạo ra sự nhàm chán. Mà nhàm chán là cái chết của khát khao. Đây là sự phân cực, sự thật sinh học khó chịu, không thể phủ nhận, mà tổ tiên chúng ta biết rõ, và Socrates thì thầm qua những câu đố của ông. Không phải mọi người đàn ông đều hiểu được, nhưng những ai hiểu, họ ngừng chạy theo sự chấp thuận và bắt đầu trở thành người đàn ông mà cô ấy muốn đuổi theo. Đây là một sự thật tàn nhẫn mà hầu hết đàn ông vẫn chưa đối mặt, họ vẫn tin vào lời nói của phụ nữ một cách ngây thơ. Cô ấy nói cô ấy muốn một người đàn ông tốt, một người cởi mở về cảm xúc, một người giỏi giao tiếp. Thế là người đàn ông hiện đại làm theo những gì được bảo. Anh ta trở nên nhạy cảm, mở lòng, thậm chí hy sinh bản thân. Anh ta tắm cô ấy trong những lời nói ngọt ngào, lắng nghe không ngừng, đặt cô ấy làm trung tâm cuộc đời mình. Và anh ta nhận được gì? Sự im lặng, sự bối rối, hoặc tệ hơn, sự bỏ rơi. Bạn thấy đấy, người đàn ông hiện đại đã quên điều mà Socrates không bao giờ quên, con người tự dối mình trước, rồi mới dối người khác. Không phải lúc nào cũng với ý xấu, mà vì chúng ta không hiểu chính bản chất của mình. Một người phụ nữ có thể thực sự tin rằng cô ấy muốn sự thoải mái, sự an toàn cảm xúc, sự minh bạch hoàn toàn. Nhưng ở một tầng sâu hơn, tầng vô thức, thứ cô ấy thực sự khao khát là sự tương phản, căng thẳng nam tính, sự bí ẩn, sự hiện diện. Một người đàn ông mà cô ấy không thể đoán trước hay nắm bắt hoàn toàn. Vì một khi cô ấy làm được, khát khao sẽ chết. Socrates tin rằng sự thật không nằm trong những lời tuyên bố, mà trong những mâu thuẫn. Vậy nên, khi một người phụ nữ nói một điều nhưng lại phản ứng với điều hoàn toàn khác, người đàn ông khôn ngoan không nổi giận. Anh ta không chìm vào tự thương hại. Anh ta lùi lại và quan sát. Hãy tự hỏi, những người đàn ông mà cô ấy mơ mộng là ai? Những người cô ấy không thể kiểm soát hoàn toàn. Những người có sứ mệnh lớn hơn sự chấp thuận của cô ấy. Những người không cần tàn nhẫn, không nao núng khi cô ấy thử thách. Vì đừng lầm tưởng, cô ấy sẽ thử thách bạn. Không phải để hủy diệt bạn, mà để đo lường bạn. Mỗi cái lườm mắt, mỗi lần im lặng, mỗi câu anh thay đổi rồi đều là một câu hỏi. Anh có giữ vững được không? Hay anh sẽ sụp đổ vì tôi? Hầu hết đàn ông sụp đổ. Họ tranh cãi, họ giải thích,
Họ xin lỗi vì những điều thậm chí không làm, chỉ để giữ hòa bình. Nhưng điều họ không nhận ra là mỗi lời xin lỗi không cần thiết đều làm mòn đi sức hấp dẫn của họ. Không phải vì cô ấy muốn bạn làm bạo chúa, mà vì cô ấy muốn bạn trọn vẹn. Cô ấy muốn cảm nhận được lỗi của bạn, mà lỗi đó không nằm trong lời nói. Nó được bộc lộ qua sự hiện diện. Socrates nổi tiếng vì không bao giờ viết gì ra giấy. Tại sao? Vì sự thật không chỉ được nói ra, nó được thể hiện. Nó nằm ở cách bạn bước đi, cách bạn phản ứng dưới áp lực, cách bạn hành xử khi cô ấy giữ khoảng cách hoặc ném sự hỗn loạn cảm xúc về phía bạn. Thử thách thực sự không phải là bạn yêu cô ấy bao nhiêu, mà là bạn từ bỏ bản thân ít ra sao. Đó là nghịch lý mà không ai nói đến. Bạn càng cố chứng minh giá trị của mình với cô ấy càng ít cảm nhận được nó. Bạn càng nói nhiều để chinh phục trái tim cô ấy, bạn càng tạo ra tiếng ồn. Thứ thực sự xuyên thấu tâm lý cái nữ tính là sự tĩnh lặng, không phải sự trống rỗng, mà là sức mạnh bình thản của một người đàn ông biết rõ mình là ai. Và đây là phần đau đớn, phụ nữ được thiết kế để lọc bỏ những người đàn ông yếu đuối. Không phải với ác ý, mà bằng bản năng. Khi mọi hành động của bạn xoay quanh việc làm hài lòng cô ấy, bạn không thể hiện tình yêu, bạn thể hiện sự phụ thuộc. Đó không phải là sự tận tụy, đó là sự quy phục cảm xúc, và tự nhiên trừng phạt nó bằng sự thờ ơ. Socrates nói, trí tuệ thực sự là biết rằng bạn chẳng biết gì. Nhưng hầu hết đàn ông hiện đại nghĩ họ biết phụ nữ muốn gì, vì họ chỉ nghe bề mặt. Trí tuệ thật sự là hiểu rằng những gì cô ấy nói thường phản ánh con người cô ấy mong muốn trở thành, không phải con người thật của cô ấy. Nếu bạn muốn là người đàn ông khiến cô ấy say mê, hãy ngừng nghe lời cô ấy nói và bắt đầu lắng nghe phản ứng của cô ấy, cơ thể, năng lượng, ánh mắt của cô ấy. Chúng không bao giờ nói dối, nhưng chỉ người đàn ông neo giữ trong sự thật mới thấy được sự khác biệt. Hãy đối mặt với câu hỏi mà mọi người đàn ông âm thầm sợ hãi, tại sao cô ấy quên bạn nhanh đến vậy? Bạn đã trút hết tâm can. Bạn ở đó khi cô ấy tệ nhất. Bạn chia sẻ những giấc mơ. Cô ấy nói những điều như, anh là người duy nhất. Em chưa từng cảm thấy thế này. Em không thể mất anh. Rồi chỉ vài ngày, vài tuần sau, cô ấy như chưa từng quen bạn. Cô ấy đăng ảnh với người đàn ông mới, cười rạng rỡ, trông hạnh phúc hơn bao giờ hết. Bạn cảm thấy bị vứt bỏ, như tình yêu của bạn vô hình. Nhưng đây là điều Socrates sẽ nói với bạn. Bạn không bị quên vì bạn không đủ tốt. Bạn bị quên vì bạn quá dễ đoán. Hãy để điều đó ngấm. Bạn đã cho cô ấy toàn bộ con người mình quá sớm, cảm xúc, sự chú ý, linh hồn của bạn. Bạn nghĩ điều đó sẽ tạo ra lòng trung thành, nhưng thực tế, nó giết chết căng thẳng. Nó làm sụp đổ sự phân cực. Bạn trở nên quá quen thuộc, quá an toàn, quá dễ tiếp cận. Phụ nữ không yêu người đàn ông sụp đổ vào họ. Họ yêu người đàn ông thách thức họ vươn lên. Những người cô ấy nhớ mãi, những người cô ấy ám ảnh hàng năm sau, không phải lúc nào cũng là người hấp dẫn nhất, giàu có nhất hay lãng mạn nhất. Họ là những người mang bí ẩn, những người có cuộc sống đằng sau sự dịu dàng, những người có thể bước đi và thực sự muốn như vậy. Vì đây là nghịch lý mà hầu hết đàn ông không bao giờ nắm được. Người đàn ông không cần cô ấy là người cô ấy cần nhất. Không phải vì anh ta kiêu ngạo, mà vì anh ta có chủ quyền. Sự xác nhận của anh ta đến từ sứ mệnh, không phải từ sự chấp thuận của cô ấy. Cô ấy trở thành nhân chứng cho cuộc đời anh ta, không phải trung tâm của nó. Và khi chứng kiến chiều sâu, kỷ luật, sự từ chối uốn mình của anh ta, cô ấy cảm thấy một thứ gì đó cổ xưa, nguyên thủy, sự tôn trọng. Nếu cô ấy không tôn trọng bạn, tình yêu chẳng nghĩa lý gì. Sự trìu mến sẽ không kéo dài. Tình dục không cứu vãn được. Cô ấy sẽ hoặc bỏ đi, hoặc tệ hơn, ở lại nhưng rút lui về mặt cảm xúc. Bạn sẽ trở thành người đàn ông trong đời cô ấy, nhưng không phải người đàn ông trong tâm trí cô ấy. Socrates dạy rằng tự kiểm điểm là gốc rễ của tự do. Vậy nên, nếu bạn từng bị bỏ rơi, bị đẩy vào vùng bạn bè, hoặc dần bị lãng quên trong cuộc đời một người phụ nữ, đừng phí thời gian đổ lỗi cho cô ấy. Hãy tự hỏi, mình có đang dẫn dắt không? Mình có đang xây dựng một thứ gì đó thực sự không? Hay chỉ xoay quanh cuộc đời cô ấy? Mình có bày tỏ sự thật không? Hay chỉ nói những gì mình nghĩ cô ấy muốn nghe? Mình có trở nên mềm yếu hơn, dễ dãi hơn, chỉ để tránh xung đột không? Nếu câu trả lời là có, thì sự ra đi của cô ấy không phải là phản bội. Đó là phản hồi. Cái nữ tính thử thách vì nó phải làm vậy. Cái nữ tính quên đi vì nó cần cảm nhận nhiều hơn. Và một người đàn ông cho đi quá nhiều, quá nhanh, trở thành người đàn ông chẳng còn gì để bộc lộ. Nhưng đây là bước ngoặt, bạn có thể trở thành người đàn ông mà cô ấy nhớ mãi. Người đàn ông mà cô ấy mơ mộng, ngay cả khi đang trong vòng tay người khác. Người đàn ông để lại dấu ấn sâu đậm trong tâm trí cô ấy, đến mức không lời xác nhận hay tình cảm nào từ người khác có thể xóa nhòa.
Làm thế nào? Bằng cách tách mình khỏi kết quả. Bằng cách trở thành người không chỉ hiểu phụ nữ, mà hiểu chính mình. Khi cuộc đời bạn được xây dựng từ sự thật, không phải nỗi sợ, mọi thứ thay đổi. Bạn trở thành cơn bão và sự tĩnh lặng. Bạn không còn chạy theo phụ nữ, vì giờ đây họ chạy theo trải nghiệm được ở gần bạn. Sự khác biệt giữa người đàn ông cô ấy giữ và người đàn ông cô ấy quên không phải là sự quyến rũ. Đó là sự tập trung. Trong thế giới hiện đại, đầy rẫy những người đàn ông bị lãng quên, cố chứng minh họ quan trọng. Hãy là người không cần làm vậy. Có một điều đáng sợ mà hầu hết đàn ông không muốn thừa nhận, cô ấy có thể ngửi thấy khi bạn đánh mất chính mình. Không phải nước hoa của bạn, không phải mồ hôi. Cô ấy ngửi thấy khi tâm hồn bạn trống rỗng, khi bạn đã đánh đổi bản thân vì giấc mơ được chọn. Bạn có thể mỉm cười, nói những điều đúng đắn, thậm chí tập gym, để râu, mặc áo khoác đẹp. Nhưng sâu thẳm, nếu bạn rỗng tuếch, nếu bạn trao bản thân để được chọn, cô ấy biết. Phụ nữ được lập trình sinh học và tâm lý để nhận ra sự không nhất quán. Nếu lời nói của bạn không khớp với niềm tin, nếu tư thế của bạn che giấu sự tuyệt vọng, nếu lòng tốt của bạn có điều kiện, cô ấy sẽ không tranh cãi. Cô ấy chỉ cảm nhận được một sự xua đuổi mà chính cô ấy cũng không thể giải thích. Và cô ấy sẽ lùi lại. Vì ở một mức độ nào đó, cô ấy biết bạn không còn là đàn ông. Bạn là một tấm gương, cầu xin được lấp đầy. Vấn đề là đàn ông hiện đại được bảo phải biểu diễn, làm nhiều hơn, chứng minh giá trị, giành lấy sự chú ý của cô ấy. Nhưng Socrates sẽ nói, để tìm lại chính mình, hãy suy nghĩ cho chính mình. Nếu bạn đang biểu diễn cho cô ấy, bạn không suy nghĩ cho bạn. Bạn trở thành khán giả của cô ấy, không phải người đối trọng. Mà cô ấy không muốn một người hâm mộ. Cô ấy muốn một người đàn ông, người đứng vững, không chờ đợi, người hành động, không uốn nắn, người lắng nghe mà không khuất phục. Vì đây là điều không ai nói với bạn, một người phụ nữ không muốn hoàn thiện bạn. Cô ấy muốn gặp bạn ở cạnh sắc của bạn, nơi bạn không nao núng, nơi mục đích của bạn cháy bỏng và tầm nhìn của bạn xuyên qua mọi tạp âm. Nếu không có lõi, không có ngọn lửa cho cô ấy sưởi ấm. Nhưng hầu hết đàn ông đã bị xấu hổ vì ngọn lửa đó. Họ được bảo rằng tính nam của họ là độc hại, sự thống lĩnh của họ là nguy hiểm, khả năng lãnh đạo của họ là kiểm soát. Thế là họ tự triệt tiêu, nghĩ đó là đức hạnh. Nhưng đó không phải đức hạnh. Đó là sự phản bội bản thân. Và phụ nữ, ít nhất là những người đáng giá, sẽ không đi theo một người đàn ông phản bội chính mình để giữ họ. Họ sẽ thử thách bạn, khiêu khích bạn, nói rằng bạn đã thay đổi hoặc bạn quá đáng. Không phải vì họ muốn bạn gục ngã, mà để xem bạn có gục ngã không. Vì khoảnh khắc bạn làm điều đó, khoảnh khắc bạn đánh đổi con người mình vì người cô ấy muốn, sự hấp dẫn chết đi. Không phải vì bạn không đủ, mà vì bạn ngừng chân thật. Một người đàn ông sống trong sự thật là nguy hiểm, không vì anh ta gây hại, mà vì anh ta không thể bị lay chuyển. Anh ta không chạy theo sự xác nhận. Anh ta không giải thích quá mức. Anh ta không cầu xin được nhìn nhận. Anh ta đứng trong im lặng nếu cần, và nghịch lý thay, sự im lặng đó vang vọng hơn mọi người đàn ông tuyệt vọng gào thét giá trị của mình vào hư không. Vậy nên, nếu bạn từng tự hỏi tại sao cô ấy mất hứng thú, hãy tự hỏi, mình đã đánh mất bản thân ở đâu? Vì cho đến khi bạn lấy lại điều đó, sự hiện diện của bạn sẽ cảm giác như một màn biểu diễn, sức mạnh của bạn như một chiến lược, tình yêu của bạn như một đòn bẩy. Nhưng khi bạn trở lại với sự thật, không chút xin lỗi, cô ấy không chỉ chú ý, cô ấy sẽ cảm nhận được điều đó tận xương tủy. Và ngay cả nếu cô ấy không ở lại, ngay cả nếu cô ấy bước đi, một thứ sẽ còn mãi, bạn sẽ không bao giờ phản bội chính mình nữa. Bạn đã nghe nhiều điều trong video này. Có lẽ một số điều khiến bạn đau. Có lẽ một số điều xác nhận những nghi ngờ sâu kín mà bạn luôn cảm thấy nhưng không thể diễn đạt. Có lẽ, chỉ có lẽ, nó đã thắp lên một ngọn lửa mà bạn sợ chạm vào. Ngọn lửa đó là sự thật của bạn. Socrates cảnh báo từ lâu, một cuộc đời không được tự kiểm điểm không đáng sống. Nhưng hầu hết đàn ông hôm nay đang sống theo kịch bản của người khác, cố làm hài lòng, biểu diễn, bảo vệ một ảo tưởng. Họ kiệt sức, bối rối và âm thầm tự hỏi tại sao mọi thứ không đúng, ngay cả khi họ đã làm mọi thứ đúng. Nhưng đây là điều bạn phải hiểu, nhiệm vụ của bạn không phải là trở thành người cô ấy muốn. Nhiệm vụ của bạn là trở thành con người thật của bạn, hoàn toàn, nguy hiểm, không xin lỗi. Thế giới sẽ gọi đó là kiêu ngạo. Một số phụ nữ sẽ gọi đó là vô cảm. Nhưng những người hiếm hoi, rất hiếm hoi, nhận ra tính nam thực thụ sẽ cảm nhận được nó trong tâm hồn. Và ngay cả nếu không ai thấy, bạn sẽ thấy. Bạn sẽ cảm nhận được sự trở lại của cuộc sống mình, phẩm giá thầm lặng của việc không cần được chọn. Từ chỗ đó, bạn không chạy theo phụ nữ. Bạn không chạy theo sự chấp thuận. Bạn trở thành một lực lượng. Bạn kéo thực tại về phía mình.
Vì giờ bạn biết, những gì bạn dung túng trở thành nhà tù của bạn. Những gì bạn thể hiện trở thành tự do của bạn. Hãy tưởng tượng một khoảnh khắc. Bạn đứng trước gương, nhìn thẳng vào mắt mình. Không phải người đàn ông đã từng cầu xin tình yêu. Không phải người đàn ông đã giải thích bản thân để được chấp nhận. Không phải người đàn ông đã uốn mình để tránh xung đột. Mà là người đàn ông biết mình là ai. Người đàn ông đó không cần hỏi cô ấy nghĩ gì để cảm thấy đủ. Anh ta không cần ánh mắt của cô ấy để biết mình có giá trị. Anh ta mang trong mình một ngọn lửa, không phải để thiêu rụi, mà để soi sáng con đường của mình. Anh ta không phải là người hoàn hảo, nhưng anh ta chân thật. Và sự chân thật đó là thứ khiến anh ta không thể cưỡng lại, không chỉ với phụ nữ, mà với chính cuộc đời. Socrates không hứa hẹn bạn sẽ có được cô ấy. Ông không hứa bạn sẽ không đau. Ông hứa một điều duy nhất, sự thật sẽ giải phóng bạn. Nhưng tự do có cái giá của nó. Nó đòi hỏi bạn đối mặt với những gì bạn đã tránh, nỗi sợ bị từ chối, nỗi sợ không đủ, nỗi sợ đứng một mình. Nhưng đây là bí mật mà Socrates biết, và giờ bạn cũng biết, đứng một mình không phải là cô đơn. Đó là chủ quyền. Đó là khoảnh khắc bạn trở thành người đàn ông mà không ai, kể cả cô ấy, có thể lấy đi. Bạn không cần cô ấy để cảm thấy trọn vẹn, nhưng bạn mời cô ấy bước vào thế giới của bạn, không phải vì bạn cần cô ấy, mà vì bạn chọn cô ấy. Và nghịch lý thay, đó là khi cô ấy sẽ muốn ở lại nhất. Vậy làm sao để bạn trở thành người đàn ông đó? Bắt đầu bằng cách đặt câu hỏi mà Socrates đã hỏi, mình là ai? Không phải người đàn ông mà xã hội bảo bạn phải là, không phải người đàn ông mà cô ấy nói cô ấy muốn, mà là con người thật của bạn. Hãy tìm sứ mệnh của bạn, thứ khiến bạn thức dậy mỗi sáng, thứ lớn hơn cả bạn và cả cô ấy. Có thể đó là công việc bạn đam mê, là di sản bạn muốn để lại, là phiên bản mạnh mẽ nhất của chính mình mà bạn đang xây dựng. Dù nó là gì, hãy đặt nó lên hàng đầu. Vì một người đàn ông không có sứ mệnh là một người đàn ông không có trọng lực. Mà không có trọng lực, bạn chỉ là một vật trôi nổi, dễ bị lãng quên. Tiếp theo, hãy đặt ranh giới. Ranh giới không phải là sự ích kỷ. Đó là cách bạn nói với thế giới, đây là tôi, và tôi sẽ không cúi đầu trước bất kỳ ai. Học cách nói không, không với những yêu cầu làm tổn hại giá trị của bạn, không với những hành vi thiếu tôn trọng, không với việc hy sinh sứ mệnh của bạn chỉ để làm hài lòng ai đó. Khi bạn nói không với cô ấy, bạn đang nói có với chính mình. Và đây là điều mà hầu hết đàn ông không hiểu. Một người phụ nữ không thực sự muốn một người đàn ông luôn nói có. Cô ấy muốn một người đàn ông có cột sống, một người đàn ông sẵn sàng đứng lên vì những gì anh ta tin tưởng, ngay cả khi điều đó khiến cô ấy khó chịu. Vì sâu thẳm, cô ấy biết rằng người đàn ông không thể nói không với cô ấy cũng sẽ không thể nói không với bất kỳ thử thách nào trong cuộc sống. Và điều đó không an toàn, không hấp dẫn. Cuối cùng, hãy xây dựng lại năng lượng của bạn. Năng lượng là thứ cô ấy cảm nhận trước khi bạn mở miệng. Nó là cách bạn bước vào một căn phòng, cách bạn giữ im lặng khi cả thế giới đang la hét, cách bạn đưa ra quyết định mà không cần xin phép. Năng lượng của bạn là từ tính, nó kéo cô ấy lại gần hoặc đẩy cô ấy ra xa. Nhưng bạn không thể có năng lượng đó nếu bạn sống để làm hài lòng cô ấy. Bạn phải sống cho sứ mệnh của mình. Khi bạn neo giữ trong mục đích của mình, khi bạn từ chối uốn mình vì sự chấp thuận, cô ấy sẽ cảm nhận được. Không phải qua lời nói, mà qua sự hiện diện của bạn. Và đó là thứ khiến cô ấy không thể rời mắt khỏi bạn, không phải vì bạn cố gắng, mà vì bạn là một người đàn ông không thể bỏ qua. Socrates dạy rằng sự thật không phải là thứ bạn tìm thấy, nó là thứ bạn trở thành. Và để trở thành sự thật, bạn phải sẵn sàng mất cô ấy. Không phải vì bạn không yêu cô ấy, không phải vì bạn muốn chơi trò tâm lý, mà vì bạn yêu chính mình hơn bất kỳ sự gắn bó nào. Một người đàn ông sẵn sàng bước đi là một người đàn ông có sức mạnh. Cô ấy cảm nhận được điều đó. Cô ấy tôn trọng điều đó. Vì sâu thẳm, cô ấy không muốn một người đàn ông bị mắc kẹt trong cô ấy. Cô ấy muốn một người đàn ông tự do để chọn cô ấy, không phải bị buộc phải ở lại. Khi bạn cho cô ấy biết rằng bạn có thể sống mà không có cô ấy, rằng cuộc đời bạn vẫn trọn vẹn dù cô ấy có đi, bạn tạo ra một nghịch lý, cô ấy sẽ muốn ở lại hơn bao giờ hết. Không phải vì bạn đẩy cô ấy ra, mà vì bạn là một người đàn ông đáng để cô ấy đấu tranh để giữ. Và nếu bạn đang ở trong một mối quan hệ sai lầm, nếu bạn cảm thấy mình bị xóa sổ từng ngày, thì đây là lời kêu gọi của tôi dành cho bạn, hãy bước đi. Không phải vì bạn hận cô ấy, không phải vì bạn muốn trả thù, mà vì bạn xứng đáng với một cuộc đời lớn hơn thế. Bạn xứng đáng với một người phụ nữ tôn trọng bạn, không phải một người phụ nữ xem bạn như công cụ. Nhưng trước khi bạn có thể yêu cầu điều đó từ cô ấy, bạn phải yêu cầu điều đó từ chính mình. Hãy đặt mình lên hàng đầu. Hãy xây dựng lại vương quốc của bạn. Hãy trở thành người đàn ông mà ngay cả bạn cũng ngưỡng mộ khi nhìn vào gương.
Nếu thông điệp này đánh trúng bạn, nếu bạn cảm thấy ngọn lửa bên trong mình đang bùng lên, thì đừng chỉ ngồi đó. Hành động ngay. Thích video này ngay bây giờ. Chia sẻ nó với một người anh em cần nghe sự thật này. Đăng ký kênh để nhận thêm những liều thuốc tỉnh thức mà bạn sẽ không tìm thấy ở bất kỳ đâu. Và nếu bạn tin vào phong trào này, nếu bạn muốn giúp lan tỏa sự thật này đến những người đàn ông vẫn đang lạc lối, hãy ủng hộ kênh qua liên kết trong phần mô tả. Vì đây không chỉ là một video, đây là một lời kêu gọi. Đây là cuộc chiến để lấy lại sức mạnh của bạn, để xây dựng một cuộc đời mà không ai có thể chạm tới. Hãy đưa ra lựa chọn của bạn và làm điều đó ngay bây giờ.